Chào mừng các bạn trở lại với kênh của mình là Sang. Đã bao giờ bạn tự hỏi ngoài trái đất, liệu còn hành tinh nào khác có thể là ngôi nhà thứ hai cho nhân loại? Nhờ các kính thiên văn như Kepler và TESS, chúng ta đã phát hiện hàng ngàn ngoại hành tinh và một số trong đó có điều kiện rất giống trái đất. Hôm nay hãy cùng mình khám phá những hành tinh giống trái đất nhất từng được biết đến: Kepler 422b, Proxima Centauri b, hệ TRAPPIST-1 và nhiều cái tên thú vị khác. Liệu đâu sẽ là ứng cử viên sáng giá nhất cho tương lai của nhân loại? Bắt đầu thôi! Mở đầu là Kepler 452b, từng được gọi là trái đất 2.0, được phát hiện năm 2015. Kepler 452b nằm cách chúng ta 1.400 năm ánh sáng trong chòm sao Thiên Nga. Hành tinh này quay quanh một ngôi sao loại G, giống Mặt Trời và nằm trong vùng ở được, nơi nước lỏng có thể tồn tại. Đường kính của nó lớn hơn trái đất khoảng 60%, thuộc loại siêu trái đất, với lực hấp dẫn có thể mạnh gấp đôi. Một năm trên Kepler 452b kéo dài 385 ngày, gần giống trái đất. Tuy nhiên, ngôi sao chu của nó già hơn Mặt Trời 1,5 tỷ năm, có thể đã khiến hành tinh này nóng hơn, thậm chí gây hiệu ứng nhà kính mất kiểm soát. Nếu vậy, Kepler 452b có thể giống sao Kim hơn là trái đất, một thế giới nóng bỏng, khí quyển dày đặc. Nhưng với lực hấp dẫn mạnh, nó cũng có thể giữ được khí quyển và nước lỏng lâu hơn. Khoảng cách quá xa khiến việc thăm dò trực tiếp là bất khả thi hiện nay. Mỗi dữ liệu đều dựa trên quan sát gián tiếp, dù còn nhiều bí ẩn. Kepler 452b là minh chứng rằng các hành tinh giống trái đất không hề hiểm trong vũ trụ. Nó mở ra hy vọng về những người anh em của trái đất ngoài kia. Kepler 452b là một bí ẩn lớn, vừa gần gũi vừa xa lạ, thôi thúc chúng ta tiếp tục khám phá. Và đó chính là sức hấp dẫn của khoa học vũ trụ, luôn có những bí ẩn cho được giải đáp. Liệu Kepler 452b có thể là ngôi nhà thứ hai của nhân loại? Chúng ta vẫn đang tìm câu trả lời. Hãy cùng chờ đợi những phát hiện mới từ các kính thiên văn tương lai. Biết đâu một ngày nào đó chúng ta sẽ biết rõ hơn về người anh họ xa này. Còn bây giờ, hãy tiếp tục hành trình đến những thế giới khác. Vũ trụ còn rất nhiều điều kỳ diệu đang chờ đón chúng ta. Hãy cùng khám phá tiếp nhé! Tiếp theo là Kepler 186, hành tinh đầu tiên có kích thước gần bằng trái đất được phát hiện trong vùng ở được của một ngôi sao khác. Cách chúng ta 500 năm ánh sáng, Kepler 186f chỉ lớn hơn trái đất 10% và có khả năng là một hành tinh đá. Điều đặc biệt, nó quay quanh một ngôi sao lùn đỏ nhỏ và lạnh hơn Mặt Trời. Vì vậy, vùng ổ được cửa hệ này nằm rất gần ngôi sao chứ. Kepler 186f nhận được ít năng lượng hơn trái đất, ánh sáng trên bề mặt chỉ như lúc hoàng hôn. Một năm ở đây chỉ kéo dài 130 ngày. Khí hậu của Kepler 186f phụ thuộc vào bầu khí quyển. Nếu dày và giàu khí nhà kính, nước lỏng có thể tồn tại. Tuy nhiên, sao lùn đỏ thường có bão sao mạnh, có thể thổi bay khí quyển của hành tinh. Ngoài ra, Kepler 186f có thể bị khóa thủy triều, luôn quay một mặt về phía ngôi sao, tạo ra vùng ngày vĩnh cửu và đêm vĩnh cửu. Sự sống, nếu có thể chỉ tồn tại ở vành đai hoàng hôn, nơi giao thoa giữa ngày và đêm. Sự chênh lệch nhiệt độ lớn có thể tạo ra gió mạnh, khiến điều kiện sống trở nên khắc nghiệt. Kepler 186c là một thế giới vừa quen vừa lạ, đặt ra nhiều câu hỏi cho các nhà khoa học. Liệu nó có thể duy trì sự sống? Chúng ta vẫn chưa có câu trả lời chắc chắn, nhưng nó cho thấy các hành tinh giống trái đất có thể tồn tại quanh những ngôi sao rất khác biệt. Hành trình tìm kiếm sự sống ngoài trái đất vẫn còn nhiều bất ngờ. Hãy tiếp tục khám phá những thế giới mới cùng mình, còn rất nhiều điều thú vị phía trước. Giờ hãy đến với người hàng xóm gần nhất, Proxima Centauri b, chỉ cách chúng ta 4,2 năm ánh sáng. Đây là ngoại hành tinh gần hệ Mặt Trời nhất, quay quanh một ngôi sao lùn đỏ nhỏ và mờ. Proxima Centauri b có khối lượng gần bằng trái đất, nằm trong vùng ở được, nhưng chỉ mất 11,2 ngày để hoàn thành một năm. Hành tinh này gần như chắc chắn bị khóa thủy triều, với một mặt luôn hướng về ngôi sao, một mặt chìm trong bóng tối. Thách thức lớn nhất là bức xạ mạnh từ ngôi sao Trư, có thể tước đi khí quyển và làm bề mặt trở nên khắc nghiệt. Tuy nhiên, nếu có từ trường mạnh hoặc đại dương sâu, sự sống có thể tồn tại dưới lòng đất hoặc dưới nước. Sự gần gũi của Proxima Centauri b khiến nó trở thành mục tiêu hấp dẫn cho các sứ mệnh thám hiểm tương lai. Dự án Breakthrough Starshot đang lên kế hoạch gửi tàu thăm dò siêu nhỏ đến đây, có thể đến nơi chỉ sau 20 năm. Proxima Centauri b vừa là hy vọng, vừa là thách thức lớn cho nhân loại. Việc nghiên cứu nó giúp chúng ta hiểu rõ hơn về điều kiện cần để một hành tinh có thể ở được. Liệu đây có phải là ngôi nhà tương lai của chúng ta? Thời gian sẽ trả lời. Hãy cùng chờ đợi những khám phá tiếp theo. Hệ TRAPPIST-1 là một trong những phát hiện ngoạn mục nhất bảy hành tinh có kích thước tương đương. Trái đất quay quanh một ngôi sao lùn đỏ siêu lạnh, chỉ cách chúng ta 40 năm ánh sáng. Trong số đó, TRAPPIST-1d là một ứng cử viên nổi bật nằm ở rìa trong vùng ở được.
Hành tinh này nhỏ nhẹ, chỉ bằng 30% khối lượng trái đất, một năm chỉ kéo dài 4 ngày. Dù ở gần ngôi sao, nó chỉ nhận được lượng ánh sáng tương đương trái đất nhờ ngôi sao trự rất mờ. Có hai kịch bản TRAPPIST-1 có thể là một hành tinh đại dương hoặc một sao kim với hiệu ứng nhà kính mạnh. Các hành tinh trong hệ này có cộng hưởng quỹ đạo, tạo ra lực hấp dẫn phức tạp và có thể duy trì hoạt động địa chất bên trong. Năng lượng thủy triều có thể giúp hành tinh đủ ấm để có nước lỏng, nhưng cũng có thể gây ra núi lửa dữ dội. Hệ TRAPPIST-1 đủ gần để các kính thiên văn như James Webb có thể phân tích bầu khí quyển của các hành tinh. Việc này giúp chúng ta tìm kiếm dấu hiệu của nước, oxy, methane, những chỉ dấu của sự sống. TRAPPIST-1D là một trong những mục tiêu quan sát hàng đầu hiện nay. Sắp tới, chúng ta có thể biết được liệu nó có thực sự là một thế giới có thể ở được hay không. Hệ TRAPPIST-1 cho thấy các hệ hành tinh giống trái đất có thể phổ biến hơn chúng ta tưởng. Mỗi hành tinh ở đây là một mảnh ghép cho bức tranh lớn về sự sống ngoài vũ trụ. Hãy cùng chờ đợi những dữ liệu mới nhất từ James Webb. Biết đâu, một ngày nào đó chúng ta sẽ tìm thấy người hàng xóm thật sự phù hợp. Trong hệ TRAPPIST-1, TRAPPIST-1e được coi là viên ngọc quý, hành tinh giống trái đất nhất từng được phát hiện. Nó nằm ngay giữa vùng ổ được, nhận năng lượng gần như tương đương trái đất. Kích thước và mật độ của TRAPPIST-1e gần như bản sao của trái đất, cho thấy đây là một hành tinh đá rắn chắc. Một năm ở đây chỉ kéo dài 6/1 ngày. Dù có thể bị khóa thủy triều, các mô hình khí hậu cho thấy nếu có bầu khí quyển đủ dày, nhiệt độ trên toàn bộ hành tinh có thể ôn hòa. Dòng chảy đại dương, nếu có, sẽ giúp vận chuyển nhiệt giữa hai bán cầu, tạo điều kiện thuận lợi cho sự sống. TRAPPIST-1t đạt điểm Earth Similarity Index 0,95, cao nhất trong số các ngoại hành tinh đã biết. Thách thức lớn nhất vẫn là bức xạ từ ngôi sao lùn đỏ, nhưng vị trí của TRAPPIST-1e có thể giúp nó an toàn hơn các anh chị em khác. Nếu có từ trường mạnh và bầu khí quyển dày, nó có thể chống chọi với môi trường khắc nghiệt. Kính thiên văn James Webb sẽ phân tích bầu khí quyển của TRAPPIST-1e, tìm kiếm dấu vết của nước, oxy, methane, những dấu hiệu của sự sống. Nếu phát hiện ra bầu khí quyển chứa đầy hơi nước và oxy, đó sẽ là một bước ngoặt lịch sử. TRAPPIST-1e là hy vọng lớn nhất của chúng ta trong việc tìm kiếm một thế giới thực sự giống trái đất. Nó cho phép chúng ta nghiên cứu chi tiết về một hành tinh ngoài hệ mặt trời. Dù kết quả ra sao, hành trình khám phá TRAPPIST-1e sẽ dạy chúng ta rất nhiều về sự sống trong vũ trụ. Liệu đây có phải là trái đất thứ hai? Hãy cùng chờ đợi câu trả lời từ các nhà khoa học. Đừng rời mắt khỏi những cập nhật mới nhất về TRAPPIST-1e. Biết đâu chúng ta sẽ sớm có tin vui. Hành tinh tiếp theo là Gliese 667cc, nằm trong một hệ 3 sao cách chúng ta 23,6 năm ánh sáng. Gliese 667cc quay quanh một ngôi sao lùn đỏ, nhưng trên bầu trời còn có hai mặt trời phủ sáng rực. Đây là một siêu trái đất, khối lượng ít nhất gấp 3,8 lần trái đất, có khả năng là hành tinh đá. Nó nằm trong vùng ổ được, nhận khoảng 90% ánh sáng so với trái đất. Ngôi sao trú của nó ít hoạt động hơn, giảm nguy cơ bão sao nguy hiểm. Điều này giúp Gliese 667cc có thể giữ được khí quyển và nước lỏng trong thời gian dài. Tuy nhiên, với chu kỳ quỹ đạo 28 ngày, nó có thể bị khóa thủy triều, tạo ra vùng ngày và đêm vĩnh cửu. Hai ngôi sao đồng hành cũng góp phần vào tổng năng lượng hành tinh nhận được, có thể ảnh hưởng đến khí hậu và sự sống. Dù từng có tranh cãi về số lượng hành tinh trong hệ này, Gliese 667cc vẫn là ứng cử viên sáng giá cho một thế giới có thể ở được. Nó cho thấy các hành tinh giống trái đất có thể tồn tại cả trong những hệ sao phức tạp. Khám phá Gliese 667cc mở rộng định nghĩa của chúng ta về hành tinh có thể ở được, một thế giới với ba mặt trời, vừa quen thuộc, vừa xa lạ. Liệu sự sống có thể phát triển ở đây? Đó là câu hỏi lớn cho các nhà khoa học. Hãy cùng chờ đợi những khám phá tiếp theo về Gliese 667cc. Vũ trụ luôn có những điều bất ngờ dành cho chúng ta. Cuối cùng trong danh sách của chúng ta là Ross 128b, một hành tinh mang lại cảm giác bình yên và ổn định. Cách chúng ta 11 năm ánh sáng, Ross 128b quay quanh một ngôi sao lùn đỏ rất yên tĩnh, ít bão sao hơn hẳn Proxima Centauri. Hành tinh này có khối lượng gần bằng trái đất, nằm ở rìa trong vùng có thể sống được và nhận được nhiều năng lượng hơn trái đất khoảng 38%. Nhờ sự yên tĩnh của ngôi sao mẹ, Ross 128b có thể giữ được khí quyển và nước lỏng lâu dài. Nếu có bầu khí quyển giống trái đất, nhiệt độ bề mặt của nó sẽ rất phù hợp cho sự sống. Tuy nhiên, nếu khí quyển quá dày, nó có thể trở thành một sao kim ôn hòa, tức là một hành tinh ấm áp vừa phải. Ross 128b là một mục tiêu rất hấp dẫn cho các kính thiên văn thế hệ mới như James Webb. Đặc biệt, hệ Ross 128 đang di chuyển về phía chúng ta và sẽ trở thành hàng xóm gần nhất trong 71.000 năm tới. Ross 128b đại diện cho một kịch bản lý tưởng, một hành tinh đá gần trái đất và quay quanh một ngôi sao yên tĩnh. Nó cho thấy không phải tất cả sao lùn đỏ đều khắc nghiệt, sự sống có thể nảy mầm trong yên bình.
Hành trình khám phá ROS 128B chỉ mới bắt đầu, nhưng đã mở ra một chương mới đầy hứa hẹn. Vậy là chúng ta vừa khám phá 7 hành tinh giống trái đất nhất từng biết đến. Mọi nơi đều có tiềm năng và thách thức riêng, vũ trụ rộng lớn, những thế giới như trái đất có thể không hề hiếm. Cuộc tìm kiếm trái đất thứ hai không chỉ là hành trình khoa học, mà còn là hành trình tìm kiếm vị trí của chính chúng ta trong vũ trụ. Với các kính thiên văn hiện đại như James Webb, chúng ta đang tiến gần hơn bao giờ hết đến những khám phá vĩ đại. Theo bạn, hành tinh nào có khả năng tồn tại sự sống nhất? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé! Đừng quên like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hành trình khám phá vũ trụ tiếp theo.